Xin kính chào quý vị, tôi là Quang Khải. Quý vị đang theo dõi bản tin thị trường tôm của Vasep. Số phát hành tháng 10 năm 2024, chúng tôi sẽ có buổi trao đổi trực tiếp với bà Kim Thu, chuyên gia thị trường tôm của Vasep với chủ đề Mục tiêu xuất khẩu tôm năm 2024 của Việt Nam. Thưa bà Kim Thu, bà có thể cho chúng tôi biết tình hình xuất khẩu tôm trong 10 tháng đầu năm nay có điểm gì nổi bật được không ạ? Tháng 10 năm 2024, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 394 triệu đô la, tăng 24%. Lũy kế 10 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm mang về 3,2 tỷ đô la, tăng 13%. Xuất khẩu sang tất cả các thị trường chính đều ghi nhận tăng trưởng hai con số trong tháng 10 năm nay. Giá xuất khẩu tôm có dấu hiệu tăng, đặc biệt là giá tôm chân trắng. Giá tôm nguyên liệu cũng đang ở mức tích cực. Điều này sẽ hỗ trợ cho sản xuất và xuất khẩu. Tôm chế biến đang có sự phát triển mạnh mẽ, là tín hiệu tích cực cho thấy doanh nghiệp đang chuyển hướng sang sản phẩm giá trị gia tăng. Vậy bà có thể cho biết tình hình xuất khẩu tôm sang một số thị trường chính ạ? Vâng, thứ nhất là thị trường Trung Quốc và Hồng Kông. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang thị trường này tháng 10 năm nay đạt 91 triệu đô la, tăng 44%. Lũy kế tới tháng 10 năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 676 triệu đô la, tăng 31%. Xuất khẩu tôm sang thị trường này khả quan hơn so với năm ngoái, đặc biệt là xuất khẩu mặt hàng tôm hùm tăng mạnh 157%. Chính sách kích thích tiêu dùng của Trung Quốc cũng góp phần thúc đẩy nhập khẩu hàng hóa vào thị trường này. Xuất khẩu tôm Việt Nam trong tháng 10 sang hai thị trường châu Á là Nhật Bản và Hàn Quốc cũng ghi nhận tăng trưởng dương lần lượt là 18 và 28% sau khi lên xuống thất thường trong những tháng trước đó. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU tăng 32% trong tháng 10. Lũy kế 10 tháng, kim ngạch xuất khẩu sang thị trường này đạt 408 triệu đô la, tăng 17%. Nhu cầu nhập khẩu tôm của thị trường EU khá ổn định trong năm nay, tăng trưởng dương liên tục kể từ tháng 4. Vâng, còn đối với thị trường Mỹ thì tình hình xuất khẩu tôm đang có những đặc điểm như thế nào và đâu là những yếu tố đang tác động tới tình hình xuất khẩu sang thị trường này ạ? Mỹ là thị trường đơn lẻ nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam, trong khi lại là thị trường có nhiều biến động và có nhiều sự kiện diễn ra trong năm nay. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ tháng 10 năm nay đạt hơn 80 triệu đô la, tăng 17%. Lũy kế 10 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này thu về 646 triệu đô la, tăng 10% so với cùng kỳ. Nhập khẩu tôm vào Mỹ từ top 3 nguồn cung chính đều giảm. Điều này làm tăng lo ngại về tình trạng thiếu hụt nguồn cung. Tâm lý thị trường và tình hình kinh tế lạc quan hơn, tồn kho giảm, tình trạng cung vượt cầu đã được cân bằng trở lại, nên nhu cầu nhập khẩu từ Mỹ dự kiến sẽ cao hơn và giá tôm trên thị trường này cũng được cải thiện và có chiều hướng tăng. Đề xuất tăng thuế nhập khẩu hàng hóa vào Mỹ của ông Trump sau khi tái đắc cử khiến cho doanh nghiệp Mỹ có xu hướng đẩy nhanh tốc độ nhập hàng để tích trữ trước thuế, cho nên là trong thời gian tới thì nhu cầu nhập hàng hóa của Mỹ, trong đó có tôm, sẽ tiếp tục tăng. Trong tháng 10 vừa qua thì Bộ Thương mại Mỹ đã công bố kết quả cuối cùng các cái cuộc điều tra thuế chống bán phá giá với tôm nước ấm đông lạnh từ Ecuador, Indonesia và điều tra thuế chống trợ cấp đối với tôm nước ấm đông lạnh từ Ecuador, Ấn Độ, Indo và Việt Nam. Theo đó thì tôm Việt Nam ghi nhận kết quả tích cực hơn 3 nước còn lại trong đợt công bố này. Và cuối cùng, bà có nhận định như thế nào về tình hình xuất khẩu tôm trong những tháng tiếp theo? Năm 2024, tất cả các yếu tố bất lợi của năm 2023 như là lạm phát tăng cao, người dân thắt chặt chi tiêu, nhu cầu nhập khẩu tôm từ các thị trường chính giảm, biến động địa chính trị thế giới đều đã có sự thay đổi tích cực hơn. Bên cạnh đó thì sản lượng tôm không tăng nóng như năm trước, giá tôm thế giới có chiều hướng tăng. Trong 2 tháng cuối năm nay, xuất khẩu tôm nếu vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng của 10 tháng đầu năm thì kim ngạch xuất khẩu tôm của cả năm nay sẽ đạt mục tiêu 4 tỷ đô. Tuy nhiên là ngành tôm vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức như là vấn đề tôm nguyên liệu, dự kiến là sẽ vẫn còn thiếu hụt cho đến quý 1 năm sau. Trong khoảng thời gian này thì các cái doanh nghiệp chế biến vẫn phải mua tôm nguyên liệu với giá cao, nhưng giá tôm thành phẩm tiêu thụ phải cạnh tranh gay gắt với tôm giá rẻ từ nhiều nước, cho nên là sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu quả sản xuất kinh doanh. Đối với xuất khẩu tôm sang thị trường Mỹ thì dự kiến ngày 5 tháng 12 năm 2024 thì Ủy ban Thương mại Quốc tế của Hoa Kỳ sẽ xem xét và đưa ra phán quyết cuối cùng. Nếu như phán quyết hủy bỏ vụ kiện thì xuất khẩu sang Mỹ còn nhiều tiềm năng. Tuy nhiên nếu bị áp thuế thì các doanh nghiệp tôm phải xoay sở và tìm cách giữ thị trường như là tập trung vào các cái sản phẩm không bị áp thuế. Xin trân trọng cảm ơn bà về những chia sẻ thú vị về chủ đề ngày hôm nay. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin thị trường tôm của Vasep.